우리를 사랑하시고 또 우리의 영혼을 지옥 불에서 건져주신 하나님의 사랑에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã yêu thương chúng con và cứu vớt linh hồn của chúng con khỏi địa ngục. 우리를 창조하시고 또 다스리시며 우리가 부족함이 없도록 살 수 있도록 도와주시는 것을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã sáng tạo ra chúng con, cai trị chúng con và giúp đỡ chúng con có một đời sống không có điều gì thiếu sót. 우리가 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 하고 또 그 은혜에 보답하며 살 수 있기를 간절히 기도드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện, nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con làm gì cũng là làm vì vinh quang của Đức Chúa Trời và chúng con có thể sống một đời sống báo đáp được ân huệ Chúa ban cho chúng con. 우리가 복음과 함께 고난을 받고 복음에 합당하게 생활하며 복음을 위해서 수고할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con đón nhận khổ nạn cùng tin lành của Chúa. Chúng con sống một đời sống xứng đáng với tin lành của Chúa và trong khổ nạn chúng con rao giảng với tin lành của Chúa. 이 복음의 현장에서 쓰임 받을 수 있기를 원합니다. Và chúng con mong muốn được Chúa sử dụng trong công việc rao giảng với tin lành của người. 자기를 깨끗하게 하면 주인의 쓰심에 합당하다라고 말씀하신 주님, 정말 우리가 더욱 구별되고 거룩하고 정결하며 깨끗한 생활할 수 있도록 도와주시옵소서. Giống như lời Chúa nói với chúng con, nếu như bản thân được thanh sạch thì sẽ được Chúa sử dụng. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con có một đời sống được thanh sạch, một đời sống thánh khiết, một đời sống được tách biệt. 외국에서 복음과 함께 고난을 받으시는 선교사님들과 그 가정 그리고 형제자매님들을 위해서 기도드립니다. Chúng con cũng cầu nguyện cho các nhà truyền giảng ở bên nước ngoài cùng gia đình của các nhà truyền giảng và các anh chị em trong hội thánh. 세계 선교가 은혜 가운데 이루어지고 이 땅 베트남에도 복음이 알려지며 많은 일꾼들이 세워지기를 바랍니다. Và chúng con mong muốn rằng ân huệ của Chúa, phúc âm của Chúa được lan tỏa ở trên khắp thế giới cũng như ở đất nước Việt Nam của chúng con và tại đây sẽ có những người làm công được Chúa sử dụng. 저희가 이 말씀을 듣고 행하는 사람이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để khi lắng nghe về lời của người, chúng con có thể hành động theo những lời Chúa dạy dỗ chúng con. 저의 입술에 말씀을 주셔서 오직 말씀만이 전해질 수 있기를 원합니다. Và nguyện xin Chúa ngài cũng ở cùng với môi miệng của người rao giảng về lời của Chúa, chỉ có lời của Chúa được xuất hiện ở thế giới này. 전하는 자의 말을 도와주시고 듣는 분들의 마음속에 교훈과 감동을 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài cùng với môi miệng với người rao giảng về lời của Chúa và ban tấm lòng cảm động cũng như mở tấm lòng của những người lắng nghe. 이 시간 우리에게 말씀의 은혜를 주시고 또 우리의 마음을 두드려 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ở thế giới này ngài gõ cửa tấm lòng của chúng con và ban chúng con ân huệ của Chúa. 아프고 또 연약하며 신앙생활에 어려움이 많은 형제 자매들이 있습니다. Và vẫn còn những anh chị em có đời sống đức tin yếu ớt cũng như những anh chị em đau yếu hay hoàn cảnh khó khăn. 어디에 있든지 주님과 함께 하기를 원합니다. Và cho dù anh chị em của chúng con ở đâu, nguyện xin Chúa ngài cũng ở cùng với anh chị em của chúng con. 그리고 지금 오고 있는 발걸음이 있다면 안전하게 인도하여 주시옵소서. Và nếu như bây giờ còn có những bước chân đang đến đây, nguyện xin Chúa ngài cũng gìn giữ các anh chị em của chúng con đến nơi an toàn. 하나님 도와주시옵소서. Nguyện xin Cha ngài giúp đỡ. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네. 창세기 1장 1절입니다. Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 ạ. 창세기 1장입니다. Sáng Thế Ký đoạn 1 ạ. 1쪽. Trang 2 ạ. 자, 1절과 2절을 제가 읽어 올리겠습니다. Câu 1 câu 2 mục sư sẽ đọc ạ. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고 하나님의 신은 수면에 운행하시니라. Ban đầu Đức Trời sáng tạo trời và đất, đất không có hình dạng và trống không, bóng tối bao trùm mặt vực và thần của Đức Trời vận hành trên mặt nước. 네, 안녕하세요. Xin chào ạ. 네, 또 지난 한 주간 평안하셨습니까? Trong tuần vừa qua anh chị em có bình an không ạ? 네, 또 이렇게 찬바람이 불고 또 겨울이라는 느낄 수 있는 또 시간이 되었습니다. Và dạo này thì gió lạnh thổi rất là nhiều, vì thế nên chúng ta càng cảm nhận được hơn đây là mùa đông đúng không ạ? 감기 조심하세요. Anh chị em chúng ta hãy cẩn thận cảm cúm nhá. 네, 아무튼 우리가 우리의 몸은 주님의 것입니다. Bởi vì cơ thể của chúng ta là của Chúa. 우리 몸을 정말 주님의 영광을 위해서 써야 됩니다. Và chúng ta phải sử dụng cơ thể của chúng ta vì vinh quang của Đức Chúa Trời.
건강한 그 몸을 이렇게 가지는 것도 정말 필요합니다. Và cần thiết vì chúng ta giữ gìn cho chúng ta có một cơ thể khỏe mạnh. 우리가 아프면 신앙생활을 할 수가 Bởi vì 없잖아요. nếu như chúng ta bị đau ốm thì không thể thực hiện đời sống đức tin được ạ. 아무튼 건강 관리도 잘 하시기를 Vì 부탁드립니다. thế nên mong rằng tất cả các anh chị em của chúng ta hãy giữ gìn sức khỏe của bản thân mình. 자, 오늘은 1절 하나님이 천지를 창조하시니라 대한 말씀을 좀 생각해 보겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ về câu đầu tiên ở trong Kinh Thánh. Đó là câu 1 sách Sáng Thế Ký. Ban đầu Đức Trời sáng tạo trời và đất. 1절 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu 1 ạ. 태초에 Ban đầu Đức Trời sáng 하나님이 tạo trời và 천지를 đất. 창조하시니라. 자, 이 말씀은 정말 놀라운 말씀입니다. Và cái câu nói này thực sự là một câu nói đáng ngạc nhiên. 하나님의 사랑과 주님의 은혜를 느낄 수 있습니다. Bởi vì thông qua câu nói này chúng ta có thể cảm nhận được tình yêu thương và ân huệ của Đức Trời. 우리는 그분의 능력을 측량할 수 없습니다. Khi đó chúng ta có thể cảm nhận được năng lực của Đức Trời. 그러나 하나님이 이 하늘과 땅을 창조하셨습니다. Đức Trời đã sáng tạo nên trời và đất. 자, 우리가 이 말씀을 읽으면 하나님은 어떤 분이신가를 알 수 있습니다. Và khi mà đọc câu nói này thì chúng ta có thể biết được Đức Trời là đấng như thế nào. 하나님은 하늘과 땅을 창조하신 분이십니다. Đức Trời là đấng đã sáng tạo nên trời và đất. 하나님께서 왜 이 천지를 창조하셨을까요? Tại sao Đức Trời lại sáng tạo nên trời và đất ạ? 나를 위해서 창조하신 것입니다. Đức Trời sáng tạo ra trời và đất là vì con người chúng ta. 나를 창조하시고 나에게 영원한 생명을 주시기 위함입니다. Là để Đức Trời sáng tạo ra loài người chúng ta và ban chúng ta sẽ sống đời đời. 내가 살 수 있는 환경을 만들기 위해서 천지를 창조하신 것입니다. Đức Trời đã sáng tạo ra trời và đất để chúng ta có hoàn cảnh, có môi trường để sinh sống. 그 3절에 하나님이 가라사대 빛이 있으라 하심에 빛이 있었고. Ở trong câu 3 thì có nói rằng Đức Trời phán phải có ánh sáng thì có ánh sáng. 자, 이 빛을 창조하신 목적이 무엇입니까? Và lý do mục đích mà Đức Trời sáng tạo ra ánh sáng này là gì ạ? 15절에 그 광명이 하늘의 궁창에 있어 땅에 비추라 하시고. Ở trong câu 15 thì có nói rằng và để các vì sáng trên vòm trời soi sáng quả đất. 그래서 이 빛이 땅에 비추게 하기 위한 것입니다. Vì thế nên có thể nói ánh sáng mặt trời tạo ra là để chiếu rọi vào mặt đất. 이 빛을 창조하신 것은 땅을 비추시기 위한 거예요. Lý do mà Đức Trời sáng tạo ra ánh sáng là để chiếu vào đất. 그러니까 우리가 살 수 있도록 식물과 동물을 위해서 이 창조하신 것입니다. Đức Trời cũng đã sáng tạo ra động vật và thực vật để cho con người chúng ta có thể sinh sống được. 자, 그러므로 이 모든 창조의 그 목적은 무엇입니까? Vậy thì tất cả những mục đích sáng tạo của Đức Trời là gì ạ? 그 창조의 이유는 Lý do mà Đức Trời sáng tạo ra 나를 위한 것입니다. đó là vì con người chúng ta, vì bản thân chúng ta. 우리는 여호와 보시기에 존귀한 자입니다. Bởi vì khi Đức Trời nhìn vào chúng ta là những người quý giá. 하나님은 나를 아시고 나를 보호하시고 나를 지키시는 분이십니다. Đức Trời biết rõ chúng ta, Đức Trời yêu thương chúng ta và bảo vệ gìn giữ chúng ta. 네. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Ban đầu Đức Trời sáng tạo nên trời và đất. 하나님은 시작이십니다. Đức Trời là sự bắt đầu. 하나님은 천지의 주인이십니다. Đức Trời là chủ nhân của cả thiên hạ 그리고 우리 인생의 주인이십니다. và cũng là chủ nhân của đời sống chúng ta. 우리의 시작과 우리의 근본을 알 수 있습니다. Đức Trời biết rõ được sự bắt đầu của chúng ta và bản chất của chúng ta. 예, 우리가 이 창조를 모르면 하나님을 알 수가 없습니다. Nếu như chúng ta không biết được đến sự sáng tạo này thì chúng ta không thể biết đến Đức Trời. 예, 하나님 그 창조를 안 믿는 사람은 하나님을 부정하는 사람입니다. Những người không tin vào sự sáng tạo của Đức Trời là những người phủ nhận Chúa. 로마서 1장 20절 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc sách Roma đoạn 1 câu 20 ạ. 로마서 1장 20절. Roma đoạn 1 câu 20 ạ. 창세로부터 그의 보이지 아니하는 것들 곧 그의 영원하신 능력과 신성이 그 만드신 만물에 분명히 보여 알게 되나니 그러므로 저희가 핑계치 못할지니라. Những gì với Đức Trời mà mắt thần không thấy được, tức là quyền năng đời đời và thần tính của Ngài, thì ngay từ buổi sáng thế người ta đã nhận thức rõ ràng khi quan sát các tạo vật của Ngài, cho nên họ không thể bào chữa được.
자, 그 만드신 만물에 분명히 보여 알게 된다라고 말씀하십니다. Ở trong này có nói rằng ngay từ buổi sáng thế người ta đã nhận thức rõ ràng khi quan sát các tạo vật của Ngài. 자, 우리가 만물을 보면 무엇을 알 수 있습니까? Khi chúng ta nhìn vào các tạo vật thì chúng ta thể biết được điều gì ạ? 하나님의 창조의 솜씨를 알 수 있습니다. Chúng ta có thể biết được khả năng sáng tạo của đủ trời. 예, 하나님께서 이 모든 만물을 빛이 나타나는 것처럼 말씀으로 창조하셨습니다. Giống như việc Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra ánh sáng thông qua lời của Chúa, thì Đức Chúa Trời cũng tạo ra muôn vật thông qua lời của người. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Ban đầu Đức Chúa Trời sáng tạo nên trời và đất. 우리가 이 말씀을 믿는다면 우리는 신앙생활을 잘 할 수 있습니다. Và nếu như chúng ta tin vào câu nói này thì chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được. 그래서 오늘은 이 창세기 1장을 좀 생각을 Vì thế nên ngày 해보겠습니다. hôm nay chúng ta sẽ cùng thử suy nghĩ về sách Sáng Thế Ký. 이 창세기는 누가 기록했습니까? Sách Sáng Thế Ký này là cuốn sách do ai ghi chép ạ? 모세가 기록했습니다. Do Môi-se đã ghi chép, đúng không ạ? 모세가 기원전 BC 1446년에 출애굽을 했습니다. 1400. Môi-se đã xuất ra Ai Cập vào năm 1446 ạ. 그리고 그 후에 광야에서 창세기를 기록했습니다. Và sau đó thì Môi-se đã ghi chép sách Sáng Thế Ký. 네. 그러니까 1446년부터 1406년 그 사이에 이 창세기가 기록이 되어 있습니다. Vì thế 기록되었습니다. nên là cuốn sách ghi chép cuốn sách Sáng Thế Ký này được ghi chép từ những năm 1446 cho đến năm 1460. 이 창세기의 제목은 처음에 태초에 이었습니다. Và cái tiêu đề của sách Sáng Thế Ký lúc đầu này nó được ghi chép đó là sự ban đầu ạ. 자, 이 태초에라는 히브리어 말은 베레시트입니다. Và sự ban đầu ở trong tiếng Hebrew đó là Pelestim. 예, 이 베레시트는 그 시작, 근본, 으뜸을 말합니다. Pelestim này nói về sự bắt đầu, bản chất ạ. 그러니까 그 말은 시작이라는 말이에요. Và lời đó mang theo nghĩa đó là sự bắt đầu. 창조의 시작을 말합니다. Nói về sự bắt đầu của sự sáng tạo. 창조의 때를 가리키는 말입니다. Và nó cho chúng ta biết được đến thời điểm của sự sáng tạo. 그러니까 시간의 출발을 의미합니다. Và nó cũng giải thích cho chúng ta về thời gian của chúng ta được bắt đầu từ khi nào. 그리고 우리의 역사를 우리 인간 역사의 시작을 알려줍니다. Và nó cũng cho biết chúng ta thời gian con người chúng ta được sáng tạo ra. 그러니까 베레시트라는 그 말은 시작에라는 말입니다. Vì thế nên câu nói Pelestim trong tiếng Hebrew đó là sự bắt đầu ạ. 그래서 영어 성경에는요, in the beginning 이라고 이렇게 기록하고 있습니다. Và trong sách Kinh Thánh tiếng Anh thì có ghi chép rằng ghi chép là in the beginning. 네. 그런데 이 태초에라는 말이 요한복음 1장 1절에도 있죠. Thế nhưng cái câu nói sự ban đầu này cũng có ở trong sách Giăng đoạn 1 자, câu 1절 1 ạ. 요한복음 1장 1절입니다. Sách Giăng đoạn 1 câu 1 ạ. 자, 1절에요. 태초에 말씀이 계시니라. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀은 곧 하나님이시니라. Và trong sách Giăng đoạn 1 câu 1 thì có nói rằng ban đầu có ngôi lời ở với Đức Chúa Trời và ngôi lời là Đức Chúa Trời. 자, 1절에 이제 여기 태초에는요. 엔 아르케라는 말입니다. Và cái câu ban đầu này tiếng Hebrew nó cũng mang theo ý nghĩa đó là 엔 아르케. en alke. 자, 시간이 흐르기 전의 때를 말합니다. Nó nói về cái thời gian đó là trước khi thời gian của chúng ta được trôi qua. 여기는 시간을 초월한 영원한 것을 말하는 거예요. Ở đây nói về cái thời điểm ban đầu của thời gian. 예. 그러니까 창세기 1장 1절의 태초에는 창조를 시작한 때를 말하는 겁니다. Vì thế nên là trong sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 nói về sự bắt đầu đấy ạ, là nói về sự bắt đầu của sự sáng tạo. 그리고 요한복음 1장 1절의 태초에는 영원한 것을 말하는 겁니다. Còn cái câu ban đầu ở trong sách Giăng đoạn 1 câu 1 là nói về sự đời đời. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 네. 자, 그런데 이제 이 창세기의 제목이 태초에였는데 나중에
헬라어로 번역이 되면서 이제 그 제목이 창세기로 바뀌었습니다. Cái áng nhẽ sách sáng thế ký của chúng ta lúc đầu có tên đó là sự bắt đầu. Thế nhưng sau này khi người ta được dịch sang tiếng Hela thì nó đã bắt đầu được chuyển sang đó là sách sáng thế ký. 창조와 기원을 의미하는 헬라어 게네세우스라는 말에서 이제 유래가 됩니다. Và nó được di truyền đến ngày nay. Và cái từ đấy cũng mang theo ý nghĩa đó là Genesis, mang theo ý nghĩa đó là sự bắt đầu, sự khởi điểm, sự khởi nguồn. 네. 그래서 창세기를 영어 성경에서는 뭐라 그래요? Vì thế nên sách sáng thế ký của trong sách tiếng Anh tên của nó là gì ạ? 뭐라 그래요? Là gì ạ? Genesis Genesis đúng ạ? 이잖아요. Đúng ạ. 네. 그 제네시스, 제네게오스 말이 좀 비슷하죠? Genesis hay là Zedekeu lời nói giống nhau ạ? 그래서 지금은 창세기의 제목은 제네시스입니다. Và bây giờ ở trong sách Kinh Thánh tiếng Anh thì tên của sách sáng thế ký được đọc là Genesis. 제네시스라는 그 차도 있죠? Cũng có cái xe ô tô tên là Genesis đúng không ạ? 얼마 전에 제가 여기 더 가든 앞에서 제네시스를 봤습니다. 네, Không lâu trước 차를 đây thì mục sư 봤습니다. đã nhìn thấy một cái hãng xe tên là Genesis ở dưới The Garden. 네, 제네시스가 한국 차인데요. Nó là xe của Hàn Quốc ạ. 제가 여기 더 가든 앞에서 한번 봤어요. Và mục sư đã nhìn thấy ở trên đường xung quanh khu The Garden. 네, 모닝은 이제 날마다 보는데 Còn hãng Morning thì được nhìn thấy hàng ngày. 제네시스를 보니까 반갑더라고요. Và khi được nhìn thấy cái hãng Genesis lúc đấy cảm thấy rất là vui. 네, 다시 창세기 1장 1절로 가겠습니다. Chúng ta cùng đọc lại sách sáng thế ký đoạn 1 câu 1 ạ. 일절 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. 예, 하나님께서 하늘과 땅을 만드셨다는 것을 우리에게 알려주십니다. Ban đầu Đức Trời sáng tạo trời và đất. Đức Trời cho chúng ta biết được Đức Trời là đấng sáng tạo. 하나님께서 창조를 선포하신 것입니다. Đức Trời đang tuyên bố cho mọi người rằng Đức Trời là đấng sáng tạo. 창조, Sự 진화, đấng sáng tạo. 무엇이 맞습니까? Ở đây nói về sự sáng tạo và sự tiến hóa. Ở đây nói về cái gì ạ? 창조가 맞잖아요. Sự sáng tạo mới là đúng. 네, 창조는 사실입니다. Sự sáng tạo mới là sự thật. 네, 창조는 하나님께서 직접 지으신 것을 말하는 겁니다. Và sự sáng tạo ở đây là do sự sáng tạo tạo ra mà do chính Đức Trời làm ra. 창조는 처음부터 종류대로 만든 것입니다. Ngay từ đầu Đức Trời đã tạo ra các loài vật tùy theo loài. 그러나 진화는 저절로이다라고 말합니다. Thế nhưng theo thuyết tiến hóa, theo sự tiến hóa thì người ta nói rằng mọi thứ đều là tự nó có được. 예, 꽃이 저절로 생기고 Người ta nói rằng hoa cũng là tự nó có được. 우주가 옛날부터 있었으며 Hay là vũ trụ của chúng ta cũng đã có từ ngày xưa. 우리는 죽으면 끝이다라고 말합니다. Và nó cũng nói rằng sự chết của chúng ta là kết thúc. 그리고 많은 사람들이 창조가 아닌 진화를 알고 믿잖아요. Và cũng có rất nhiều người không biết đến sự sáng tạo mà chỉ biết và tin vào sự tiến hóa. 그건 어리석은 일입니다. Và đấy là việc dạy dỗ đúng không ạ? 자, 1859년 다윈은 종의 기원이라는 그 책을 씁니다. Và vào năm 1895 thì 다윈. Darwin ạ. 네. 근데 이 책을 증거하기 위해서 이제 진화론을 발표합니다. Darwin đã làm và viết ra một cuốn sách nói về sự tiến hóa. 그리고 영국에서 원숭이 재판이 있었습니다. Và ở Anh ạ, người ta cũng đã nói rằng là tổ tiên ở thời đó người ta nói rằng tổ tiên của loài người đó là loài khỉ. 그래서 그 사건으로 이 진화론이 Và 유명해졌습니다. bắt đầu từ cái sự kiện đó, từ khi mà Darwin đưa ra câu nói như vậy thì thuyết tiến hóa bắt đầu được phát triển. 그러나 진화론은 법칙이 아니고 이론입니다. Thế nhưng thuyết tiến hóa nó không phải là nguyên tắc mà nó chỉ là lý luận thôi ạ. 그런데 많은 사람들이 이 진화론에 빠져 있습니다. Nhưng lại có rất nhiều người đang chìm đắm ở trong thuyết tiến hóa. 예, 이 다윈의 진화론은 인간을 타락시킨 가장 나쁜 내용입니다. Và nội dung ở trong thuyết tiến hóa của Darwin là một trong nội dung xấu nhất khiến cho con người của chúng ta trở nên sai lầm. 우리가 죽으면 끝이기 때문에 너 마음대로 살아라. Và nội dung của nó luôn nói rằng là bởi vì sự chết của con người chúng ta là kết thúc, vì thế nên là hãy sống một đời sống theo ý muốn của bản thân mình. 인생을 즐겨라. Chúng ta hãy tận hưởng đời sống của chúng ta. 그리고 죄악 가운데 살 수 있도록 만들어 갑니다. Và nó khiến chúng ta sống ở trong tội ác. 그래서 이 진화론은 마귀가 만든 가장 악질적인 이론입니다. Vì thế nên là thuyết
tuyến hóa là một trong những lý luận ác nhất, xấu xa nhất mà ma quỷ tạo ra để khiến cho con người chúng ta sai lầm. 진화론을 다시 쉽게 말하면은요, 아메바에서 그 한 세포에서 사람이 된 거잖아요. Và nói một cách dễ hiểu hơn đấy ạ, đó là con người chúng ta được từ một loài khác nhau và bây giờ trở thành một tế bào của con người. 그러니까 인간의 조상은 원숭이다라고 말합니다. Nó nói rằng tổ tiên của loài người chúng ta là khỉ ạ, là vượn. 사람을 동물과 같은 존재로 만드는 거예요. Nó làm cho con người của chúng ta tồn tại không khác gì loài động vật. 그런데 그건 아니잖아요. Thế nhưng không phải như vậy. 우리 조상이 원숭이입니까? Tổ tiên của chúng ta là loài vượn ạ. 아니죠. Không phải đúng không 우리가 ạ? 생각하면 알 수 있는 Nếu như chúng 건데 ta suy nghĩ thì chúng ta phải 많은 biết được. 사람은 이거를 믿고 있습니다. Có rất nhiều người tin vào điều này. 그리고 인간은 동물이 아닙니다. Và loài người chúng ta không phải là động vật. 그래서 그런 이제 뭐 진화론을 믿는 사람들이 동물의 뼈 조각을 가지고 와서 이것이 사람이었다라고 말하잖아요. Và những người tin vào thuyết tiến hóa thì họ đi khảo sát, họ đi khảo nghiệm và họ tìm ra những loại xương của loài động vật trước đây và họ mang về rồi nói rằng đây là xương của loài người. 인간 역사에서 가장 잘못된 이론이 이 진화론입니다. Và một trong những lý luận sai lầm nhất trong lịch sử nhân loại của chúng ta đó chính là lý luận về thuyết tiến hóa. 이 진화론 때문에 많은 사람들이 하나님에서 떠났잖아요. Bởi vì lý luận của thuyết tiến hóa này mà đã có rất nhiều người rời xa đuổi trời. 나중에 받을 형벌이 얼마나 크겠습니까? Và sau này cái hình phạt phải đón nhận nó lớn biết bao. 하나님이 없다라고 말하는 철학자들도 있고. Cũng có những triết gia nói rằng không có đủ trời. 그런 사람들이 받을 그 형벌을 한번 생각해 보세요. Và chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ về những hình phạt mà những người này phải đón nhận. 얼마나 무섭습니까? Đáng sợ biết bao đúng không ạ? 그러나 하나님은 천지를 창조하셨습니다. Thế nhưng Đức Trời đã sáng tạo ra trời và đất. 창조가 사실입니다. Sự sáng tạo là sự thật. 이 말씀이 사실이라면, Nếu như lời nói này là sự thật 창조가 사실이라면, và sự sáng tạo là sự thật, 우리는 일절을 통해서 무신론과 다신론 그리고 친화론, 유물론 등 모든 이론들은 거짓이라는 것을 알 수 있습니다. nếu như chúng ta tin lời nói này là sự thật thì thông qua sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 chúng ta có thể tin được rằng, có thể biết được rằng đó là thuyết vô thần, thuyết đa thần hay là thuyết tiến hóa hay là thuyết duy vật, tất cả đều là những thứ sai lầm, đều là những lý luận sai lầm. 이론과 종교와 사상들은 사람들이 만든 거잖아요. Bởi vì những lý luận này, những tư tưởng này là do con người chúng ta tạo ra. 그리고 한때 유행했던 이론들도 많습니다. Và cũng có những cái lý luận mà nó được du hành, nó được phát triển một thời rất là dài. 이 말씀은 바뀌지 않습니다. Lời nói của Chúa thì lại không thay đổi. 진리는 변하지 않잖아요. Bởi vì chân lý thì không thay đổi. 자, 하나님은 한 분이시잖아요. Đức Trời là một đấng ạ. 하나님은 진짜 신이시고. Và Đức Trời là thần thực sự. 그러니까 무신론과 다신론은 틀린 겁니다. Vì thế nên là thuyết vô thần hay là thuyết đa thần, tất cả đều là sai trái. 창조가 사실이면 진화론은 거짓인 거예요. Và nếu như sự sáng tạo là sự thật thì thuyết tiến hóa cũng là sai lầm, cũng là lời 그리고 nói dối. 하나님은 천지가 아니십니다. Và Đức Trời không phải là trời và đất ạ. 자, 이런 것들을 우리가 알 수가 있다는 거예요. Chúng ta thể biết được những điều này. 그래서 정말 우리는 이 일절을 통해서 하나님이 하늘과 땅을 창조하셨다는 것을 알 수가 Và 있습니다. thông qua sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 chúng ta thể biết được rằng Đức Trời đã sáng tạo nên trời và đất. 그리고 우리 몸도요, 창조가 아니면 설명이 안 되는 겁니다. Và cơ thể của chúng ta cũng giống như vậy. Nếu không do ai đó sáng tạo ra thì chúng ta không thể giải thích được về nó. 우리 몸 안을 생각해 보면 정말 하나님이 계시다는 것을 알 수 있습니다. Khi chúng ta suy nghĩ về những thứ ở trong cơ thể chúng ta có thể biết được rằng đây là do Đức Trời sáng tạo 우리 ra. 몸은 신묘막측합니다. Và cơ thể của chúng ta rất là thần kỳ. 우리 몸은 너무 복잡하잖아요. Bởi vì nó rất là phức tạp. 우리의 지식으로 다 알 수가 없습니다. Và chúng ta không thể bằng trí thức của mình mà biết hết được về cơ thể của con người. 우리 몸이 하나님이 계시다는 가장 확실한 증거입니다. Và một trong những chứng cứ rõ ràng nhất cho thấy rằng Đức Trời tồn tại đó chính là cơ thể của con người. 만물도 창조가 아니면 이해가 안 됩니다. Hay là muôn vật ở trên thế gian này nếu như không phải do sự sáng tạo thì chúng ta cũng không thể hiểu được. 성경은 정답이잖아요. Và Kinh Thánh là câu trả lời chính xác. 창조와 진화. Nó nói về, ở đây chúng ta nói về hai điều, đó là về sự sáng tạo và thuyết tiến hóa. 창조가 정답입니다. Thế nhưng sự sáng tạo ở đây là điều đúng. 그래서 1절을 읽어보면 창조를 알게 되면 우리의 그런 생각들이 다 풀어집니다. Vì thế nên là nếu như chúng ta biết đến câu 1, chúng ta biết đến sự sáng tạo thì mọi suy nghĩ của chúng ta sẽ được giải đáp. 그리고 이 창세기는요, 성경에 처음 시작하는 책입니다. Và sách Sáng Thế Ký là cái sách đầu tiên bắt đầu cho cuốn sách Kinh Thánh. 창세기는 인간 역사의 시작을 말하고 있습니다. Sách Sáng Thế Ký nói về sự bắt đầu của lịch sử loài người. 그리고 창세기는
하나님을 말하고 있습니다. Và sách Sáng Thế Ký cũng đang nói về Đức Chúa Trời. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. 이 문장의 주어가 하나님이시잖아요. Ban đầu Đức Chúa Trời sáng tạo nên trời và đất, và ở trong câu nói này có xuất hiện Đức Chúa Trời. 그리고 하나님 이 성경은 하나님이 계시다는 것을 말하고 있습니다. Và cuốn sách Kinh Thánh này cũng đang nói về việc Đức Chúa Trời thực sự tồn tại. 하나님은 성경의 주어이십니다. Đức Chúa Trời chính là chủ nhân của Kinh Thánh. 그분은 어떤 분이십니까? Và đấng đó là đấng như thế nào ạ? 사도행전 17장 Công vụ các sứ đồ đoạn 17 ạ. 24절입니다. Câu 24 ạ. (24절) 우리 함께 읽겠습니다. Câu 24 chúng ta cùng đọc ạ. 24절 Câu 25절입니다. 24 và 25 chúng ta cùng đọc ạ. 우주와 그 가운데 있는 만유를 지으신 신께서는 천지의 주제시니 손으로 지은 전에 계시지 아니하시고 또 무엇이 부족한 것처럼 사람의 손으로 섬김을 받으시는 것이 아니니 이는 만민에게 생명과 호흡과 만물을 친히 주시는 자이심이니라. 네, 하나님은 어떤 분이십니까? Đức Trời là đấng như thế nào ạ? 우주와 그 가운데 있는 만유를 지으신 신이십니다. Đức Trời là thần đã sáng tạo ra thế giới và mọi vật ở trong đó. 하나 창조주 이 하나님은 진짜 신이십니다. Đức Trời là đấng sáng tạo và là thần thực sự. 그리고 하나님은 한 분이시잖아요. Và Đức Trời là một ạ, là một đấng. 그 하나님은 천지의 주인이십니다. Đức Trời là chủ nhân của cả thiên hạ, của trời và đất. 그리고 그 하나님은 우리의 주인이시기도 하십니다. Và Đức Trời đó cũng là chủ nhân của chúng ta. 우리 인생의 주어, là Chúa của đời sống chúng ta, 우리 인생의 주인, là chủ nhân của đời sống chúng ta. 그분이 하나님이십니다. Và đứng đó chính là Đức Chúa Trời. 정말 이 천지의 주인이신 하나님은 나에 대해서 너무 정확하게 알고 계십니다. Chủ nhân của trời và đất, Đức Chúa Trời đã đấng biết rõ về con người chúng ta. 하나님은 우리의 주인이시고 나의 목자이십니다. Đức Chúa Trời là đấng chăn chúng ta và là chủ nhân của chúng ta. 그분은 우리의 구원자이십니다. Và đấng đó là đấng cứu rỗi chúng ta. 그분은 나를 정확하게 알고 계셔요. Và đấng đó biết rõ về chúng ta. 머리털도 세시고. Đấng đó cũng đếm từng ngọn tóc của chúng ta. 그리고 내가 앉고 일어서는 것도 다 아십니다. Và nơi chúng ta ngồi, lúc chúng ta đứng, Đức Trời đều biết hết. 우리가 침을 삼키는 그 순간도 하나님은 나를 보고 계십니다. Hay khoảnh khắc mà chúng ta nuốt nước bọt thôi, Đức Trời cũng đang nhìn vào. 네, 그 하나님. Và Đức Trời, 우리는 그 하나님을 바라보며 사는 겁니다. chúng ta phải sống và hướng đến Đức Trời đó. 네. 근데 창세기 1장에 하나님이 천지를 창조하시니라의 그 하나님은요, 단수인데 복수형으로 기록하고 있습니다. Và sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 có nói về Đức Trời, và trong câu nói đó nhắc đến Đức Trời, Đức Trời ở đây là một từ rất là đơn giản, thế nhưng nó lại được xuất hiện một cách phức tạp. 네. 그래서 하나님은 예수님과 성령님과 함께 한 분이시라는 것을 잘 설명하고 있습니다. Là một câu nói chỉ là Đức Trời thôi, thế nhưng nó lại chứa đựng cả Đức Chúa Giêsu và Đức Thánh Linh. 창조하시니라는 그 동사도 단수형입니다. 단수. 창조하시니라. Và Đức Trời đã sáng tạo ra, câu nói đó cũng là một câu nói đơn giản thôi ạ. 그러니까 하나님이라는 그 말이 단수이고 창조하시니라는 이 동사도 단수입니다. Cái câu nói Đức Chúa Trời là một câu nói đơn giản, hay là sự sáng tạo cũng là một câu nói đơn giản. 하나님이라는 그 히브리어 말에서는 복수형으로 기록하고 있다. Thế nhưng ở trong sách Hebrew thì lại ghi chép vào Đức Chúa Trời là một câu nói phức tạp. 그런 분이 하늘과 땅을 창조하셨습니다. Đấng đó đã sáng tạo ra trời và đất ạ. 그래서 하나님이라는 그 히브리어에는요, 엘로힘이라고 합니다. Vì thế nên là trong tiếng Hebrew, Đức Chúa Trời được viết là Elohim. 이 엘로힘이라는 것은 크다, 그다음 힘이 세다라는 말입니다. Elohim này mang theo nghĩa đó là đấng lớn lao và có sức mạnh lớn lao. 전지전능하신 하나님을 설명하고 있습니다. Nó giải thích về Đức Chúa Trời là đấng toàn trí toàn năng. 정말 놀라운 일이죠. Một việc đáng ngạc nhiên đúng không ạ? 그분이 나의 구원자이십니다. Bởi vì Đức Chúa Trời đó là đấng đã cứu rỗi loài người chúng 그분이 ta. 나를 알고 계시잖아요. Là đấng biết rõ về bản thân chúng ta. 나의 생각도 아시고
và biết rõ về suy nghĩ của chúng 나의 ta, 마음도 아시고 biết rõ về tấm lòng 나의 của chúng ta, 생활도 아시고 biết rõ về đời sống của chúng 나의 ta, 어려움도 biết 아십니다. rõ về những khó khăn của chúng ta. 우리는 그분을 의지하며 살아가야 됩니다. Và chúng ta cần phải sống và dựa dẫm vào đường đó. 자, 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 이 영어 성경에는요, 그 하늘과 땅이 우주와 지구라고 설명하고 있습니다. Trong câu 1 có nói rằng ban đầu Đức Trời sáng tạo nên trời và đất, và trong sách Kinh Thánh tiếng Anh thì có nói một cách rõ ràng hơn là Đức Trời đã sáng tạo ra vũ trụ, sáng tạo ra trời và đất. 아시죠? Mọi người hiểu, mọi người biết trong sách tiếng Anh đúng không ạ? 영어 성경에는 the heaven and the earth라고 기록하고 Trong 있습니다. sách Kinh Thánh tiếng Anh thì có ghi chép rằng đó là the heaven and the earth. 그러니까 the heavens 복수입니다. The heavens này nó có cái từ đấy là số nhiều ạ. 하늘들과라고 기록하고 있습니다. Và cái từ này mang theo nghĩa đó là các tầng trời. 예. 하늘은요, 우리가 보는 그 하늘과 우주와 그리고 보이지 않는 천국을 말하는 겁니다. Các tầng trời này nói về tầng trời mà chúng ta đang nhìn thấy, nói về vũ trụ mà chúng ta biết đến, và nói về các tầng trời mà chúng ta không nhìn thấy nữa ạ. 1절 여기에서 하늘은요, 이제 우주를 말하는 거죠. Và trong sách Sáng Thế Ký đoạn 1 này đang nói về vũ trụ mà chúng ta đang sinh sống. 그래서 하나님이 이 천지를 창조하셨는데요. 이 창조라는 히브리 말이 바라입니다. Và trong sách Sáng Thế Ký có nói về sự sáng tạo, và sự sáng tạo trong tiếng Hebrew có nghĩa là para. 네, 바라는 무에서 유를 이렇게 만드는 겁니다. Và từ para mang theo nghĩa đó là người ta biến từ vô thành hữu, tức là từ không có thành có. 자, 없는 것에서 있는 것을 만드시는 거예요. Từ nơi không có nhưng lại biến thành là có ạ. 예. 아무것도 없는 곳에서 하나님께서 이 우주와 사람이 살 수 있는 지구를 만드신 겁니다. Từ một nơi không có gì cả ở trong vũ trụ này, thế nhưng Đức Trời đã sáng tạo ra trái đất để con người chúng ta có thể sinh sống được. 그래서 하나님이 정말 창조하신 것은요, 없는 것에서 있는 것을 만드신 겁니다. Và sự sáng tạo của Đức Trời đó là sự sáng tạo biến từ nơi không có thành có ạ. 이 얼마나 놀랍습니까? Và điều này đáng ngạc nhiên biết bao. 그러니까 내가 아무리 없어도 하나님은 우리를 가진 사람으로 말하고 있습니다. Vì thế nên ở đây cũng nói rằng là cho dù chúng ta không mang theo thứ gì cả, thế nhưng Đức Trời khiến chúng ta mang theo nhiều thứ. 우리에게 정말 주실 수 있다는 겁니다. Đức Trời có thể ban cho chúng ta. 무명한 자이나 우리를 유명한 자라고 말씀하십니다. Đức Trời nói rằng chúng ta là những người lừng danh, chúng ta là những người nổi tiếng. 예. 그리고 이 천지라는 그 말 속에는 만물이 다 들어가잖아요. Và ở trong cái câu nói trời và đất thì có chứa đựng cả muôn vật đúng không ạ? 예. 이 천지는 하나님이 창조하신 만물입니다. Trời và đất chính là muôn vật mà Đức Trời đã sáng tạo ra. 자, 동물과 식물을 이렇게 만드시고 바다의 물고기와 하늘을 나는 새를 하나님께서 만드셨습니다. Đức Trời đã sáng tạo ra trời và đất, sáng tạo ra cá ở dưới biển, hay là sáng tạo ra chim ở trên trời. 네. 그런데 하나님이 창조하신 거는 맞는데 하나님은 만물이 아니다는 겁니다. Việc Đức Trời sáng tạo ra muôn vật này là đúng, thế nhưng Đức Trời không phải muôn vật ạ. 하나님과 이 천지는 구분이 되는 거예요. Đức Trời và muôn vật, Đức Trời và trời đất ạ, được tách biệt với nhau. 그래서 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 이 말씀 속에는 하나님께서 창조하신 이 창조물, 피조물을 섬기지 말라는 것입니다. Vì thế nên trong câu nói ban đầu Đức Trời sáng tạo nên trời và đất cũng nói chúng ta rằng chúng ta đừng có thờ phượng, đừng có thờ muôn vật, đừng có thờ trời và đất ạ. 창조물을 섬기지 말라는 그 하나님의 생각이 담겨 있는 겁니다. Ở trong đó có chứa đựng suy nghĩ của Đức Trời muốn bạn truyền tải chúng ta, đó là chúng ta đừng có thờ phượng trời và đất hay là muôn vật. 이 만물은 섬김의 대상이 아닙니다. Bởi vì muôn vật này không phải là đối tượng để chúng ta thờ phượng. 이 만물은 하나님께서 나를 위해서 창조하신 것입니다. Muôn vật này được Đức Trời tạo ra là để cho con người chúng ta có thể sinh sống. 그래서 창세기 1장 28절입니다. Vì thế nên chúng ta cùng mở lại sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 28 ạ.
28절 우리 함께 읽겠습니다. Câu 28 chúng ta cùng đọc ạ. 하나님이 Đức Trời ban 그들에게 phước cho 복을 loài người 주시며 vào tháng, 그들에게 hãy sinh 이르시되 sản gia tăng gấp bội, 행복하고 làm cho 번성하여 nền dãy, 땅에 hãy làm cho đất 충만하라. phục tùng, 땅을 hãy quản trị cá 정복하라. dưới biển, 바다의 hãy chim trên trời 고기와 và loài 공중의 sát trên mặt 새와 đất. 땅에 움직이는 모든 생물을 다스리라 하시니라. 자, 이 말씀을 읽어보면 우리는 이 만물을 섬기는 것이 아니고 이 만물을 정복하고 다스리는 것입니다. Khi mà đọc sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 28, chúng ta có thể hiểu được rằng chúng ta không được thờ phượng muôn vật mà chúng ta phải cai trị muôn vật, phải chinh phục muôn vật. 그러나 고대 사람들은 태양을 신으로 섬기고 많은 우상을 만들었습니다. Thế nhưng những người trong thời cổ đại họ lại coi mặt trời là thần và họ thờ phượng mặt trời cũng như là muôn vật khác. 그래서 하나님께서 말씀하십니다. Vì thế nên Đức Trời đã nói, 내가 천지를 창조하였다. ta đã sáng tạo ra trời và đất. 네, 만물을 섬기지 말고 오직 하나님만을 섬기라는 것입니다. Các con không được thờ phượng muôn vật mà chỉ thờ phượng một mình Đức Trời. 야, 우리가 살면서 만물은 필요하잖아요. Khi chúng ta sinh sống ở trên đất này, chúng ta cũng cần đến muôn vật. 이 만물은 우리에게 중요합니다. Và muôn vật này rất là quan trọng đối với chúng ta. 그러나 이 만물에 얽매이면 안 되는 거죠. Thế nhưng chúng ta đừng để bị trói buộc với muôn vật này. 뭐 예를 들어서 Ví dụ ạ, 돈은 우리에게 필요합니다. tiền bạc ạ, chúng ta cần nó. 그러나 이 돈은 우리가 밟아야 되는 거예요. Thế nhưng chúng ta phải dẫm lên đứng ở trên tiền bạc. 이 돈을 다스리며 살아가야 됩니다. Chúng ta phải sống và cai trị tiền bạc. 이 돈에 정복당하면 안 돼요. Chúng ta không được để tiền bạc nó chinh phục, nó cai trị chúng ta. 네. 하나님은 우리에게 필요한 것을 다 주시는 분이십니다. Đức Trời là đấng ban chúng ta mọi thứ mà chúng ta cần thiết. 우리는 하나님만 바라보며 살아가면 되는 거예요. Chúng ta chỉ cần sống và hướng đến Đức Trời mà sống là được. 우리의 도움은 어디에서 옵니까? Sự giúp đỡ của chúng ta đến từ đâu ạ? 천지를 지으신 창조주에게서 그 도움이 오잖아요. Sự giúp đỡ của chúng ta là đến từ đấng sáng tạo lên trời và đất. 자, 하나님은 이 없는 것에서 있는 것을 만드시고 또 우리가 살 수 있는 지구를 만드신 분이십니다. Đức Trời là đấng đã sáng tạo từ nơi không có và biến thành có và sáng tạo ra trái đất để chúng ta có thể sinh sống được. 네. 그런데 구원받은 사람이 무엇이 부족할까요? Thế nhưng những người nhận được sự cứu rỗi như chúng ta thiếu thốn cái gì ạ? 그분이 우리 구원받은 사람들의 어려움을 모르시겠습니까? Đức Trời đấng đó chả nhẽ lại không biết đến những khó khăn của chúng ta ư? 하나님은 알고 계십니다. Đức Trời đáng biết ạ. 하나님은 우리가 살 수 있는 조건과 우리에게 필요한 그 만물을 만드셨잖아요. Đức Trời đã tạo dựng ra muôn vật cũng như các điều kiện để cho loài người chúng ta có thể sinh sống được. 그리고 하나님은 우리에게 생명과 호흡과 만물을 친히 주시잖아요. Và Đức Trời cũng đã ban chúng ta sự sống, hơi thở và muôn vật ạ. 아까 사도행전 17장 25절을 읽었잖아요. Khi nãy chúng ta có đọc sách Công vụ các sứ đồ đoạn 17 câu 25 ạ. 하나님은 사람의 손으로 섬김을 받는 것이 아닙니다. 사람의 손으로 섬김을 받는 것이 아닙니다. Đức Trời không phải là đấng cần đến sự phục vụ, sự thờ phượng đến từ con người. 이 천지가 다 주님의 것입니다. Bởi vì cả muôn vật ở trên thế gian này đều là của Chúa. 그분은 부족한 게 없어요. Và đấng đó không có điều gì thiếu thốn cả. 하나님이 나에게 10만 동만 주세요라고 말합니까? Đức Trời còn nói chúng ta rằng là hãy cho ta 100.000 thôi. 아닙니다. Không phải như thế đâu ạ. 그분은 나에게 생명과 호흡과 만물을 주십니다. Đấng đó ban chúng ta sự sống, hơi thở và cả muôn vật. 네, 정말 우리의 생각으로 그 하나님의 능력을 제한하면 안 됩니다. Và chúng ta không được bỏ đi suy nghĩ về Đức Trời bằng suy nghĩ của chúng ta. 하나님을 사람처럼 생각하면 안 된다는 거예요. Chúng ta đừng có suy nghĩ rằng Đức Trời giống với loài người chúng ta. 하나님은 천지를 창조하신 분이십니다. Bởi vì Đức Trời là đấng đã sáng tạo ra trời 그리고 và đất. 나를 지으신 분이십니다. Và cũng là đấng đã sáng tạo ra loài người chúng ta. 시편 139편 Đoạn 139 ạ. 13절입니다. Câu 13. 시편 139편 Thi thiên đoạn 139 ạ. 13절. Câu 13. (13절) (14절) 우리 함께 Câu 읽겠습니다. 13, câu 14 chúng ta cùng đọc ạ. 주께서 내 장보를 지으시며 나의 모태에서 나를 조직하셨나이다. 내가 주께 감사함은 나를 지으심이 신묘막측하심이라. 주의 행사가 기함을 내 영혼이 잘 아나이다. 주님은 나를 지으신 분이시잖아요. Đức Trời là đấng đã sáng tạo và nắn lên tâm 그러니까 can con. 다윗은 말합니다. Và đây David nói, 나를 지으심이 신묘막측
가십니다. Vì Chúa là chính là đấng đã nắn nên tâm can con. 나는 주님께 감사한다. Con cảm tạ ơn Chúa. 주님은 나의 영혼을 지으셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã ban chúng ta có linh hồn. 나의 장부를 지으신 분이시잖아요. Đức Chúa Trời cũng đã dệt nên tâm can chúng ta. 내 속도 그분이 잘 알고 계십니다. Vì thế nên là Chúa biết rõ về tâm can của chúng ta. 하나님은 나를 지으시고 나에게 생명과 호흡과 만물을 친히 주시잖아요. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra chúng ta, ban chúng ta hơi thở, sự sống và muôn vật. 생명. Sự sống ạ. 생명을 나에게 주셨기 때문에 우리가 살고 있습니다. Bởi vì Chúa ban chúng ta sự sống, thế nên chúng ta mới có thể sống được. 호흡. Hô hấp ạ. 우리가 숨을 쉬고 살고 있잖아요. Chúng ta sống nhờ việc chúng ta hô hấp. 우리에게 공기를 주셨습니다. Chúa đã ban chúng ta không khí. 이 공기는 공짜입니다. Và không khí này là miễn phí. 아무리 많은 사람이 있어도 그 공기를 다 나눠서 마실 수 있잖아요. Và cho dù có nhiều người đến đâu thì chúng ta vẫn có thể chia đều không khí ra để chúng ta có thể sống. 그래도 이 공기는 부족하지 않잖아요. Và thế nhưng ạ, cho dù có nhiều người đến đâu, không khí này cũng không bị thiếu thốn. 이거 하나만 생각해도 얼마나 놀랍습니까? Và chỉ cần suy nghĩ đến mỗi điều này thôi, chúng ta cũng cảm thấy kỳ diệu đến biết bao. 만물. Muôn vật đó. 우리에게 음식을 주시잖아요. Chúa ban chúng ta những món ăn. 우리는 땅에서 바다에서 나오는 것들을 먹고 살고 있잖아요. Chúng ta đang ăn những thứ được mọc lên từ đất hay là những thứ được lấy lên từ biển. 아침 드셨죠? Sáng nay chúng ta vừa ăn sáng rồi đúng không ạ? 그거 다 주님이 지으신 거잖아요. Và tất cả những thứ đó đều là do tay Đức Trời tạo dựng ra. 나를 지으신 하나님은 나에게 가장 필요한 것을 알고 계신다는 겁니다. Đức Trời đấng sáng tạo chúng ta biết rõ được điều gì là điều cần thiết nhất đối với chúng ta. 하나님은 없는 것에서도 만드시는 분인데 나에게 필요한 것을 안 주시겠습니까? Đức Trời là đấng đã sáng tạo ra mọi thứ từ nơi không có. Vậy thì chả nhẽ Chúa không biết được những thiếu thốn của chúng ta ư? 하나님은 지구도 만드셨는데 우리가 필요한 것을 안 주시겠습니까? Hay là Đức Trời đã sáng tạo ra trái đất này, chả nhẽ Chúa lại không ban chúng ta những thứ chúng ta cần thiết ư? 하나님은 가진 것이 많으신 분이시죠. Đức Trời là đấng mang theo nhiều thứ ạ. 우리에게 무엇을 못 주시겠습니까? Và Chúa sẽ ban chúng ta những cái gì? 예를 들어서요. Ví dụ ạ, 엄마는 그 아이가 예쁘잖아요. bố mẹ thì yêu thương con cái của mình. 그러나 가진 것이 없으면 다 줄 수가 없습니다. Và nếu như bố mẹ mà không có mọi thứ ạ, thì không thể nào cho con cái của mình hết được đúng không ạ? 부모는 주고 또 주고 다 주어도 못 줘서 아쉬운 것이 부모의 마음입니다. Tấm lòng của bố mẹ đó là tấm lòng cho con mình rồi, cho nữa và dù cho tất cả thì bố mẹ cũng không tiếc nuối. 부모는 다 주고 싶죠. Bố mẹ thì muốn cho con của mình tất cả, 그러시잖아요. đúng không ạ? 하나님의 마음도 똑같습니다. Và cũng giống với tấm lòng của Đức Trời. 우리는 주고 싶어도 없어서 못 주는데 하나님은 가진 것이 많기 때문에 우리에게 다 주실 수 있는 겁니다. Chúng ta cho dù chúng ta có muốn cho, thế nhưng nếu như không có thì chúng ta cũng không thể cho được. Còn Đức Trời là đấng có tất cả, vì thế nên Đức Trời có thể ban chúng ta tất cả. 이 만물이 다 하나님의 것입니다. Và mọi muôn vật ở trên thế gian này là đều của Chúa. 그러므로 여러분 너무 걱정하지 마십시오. Vì thế nên mọi người đừng có quá lo lắng. 하나님이 계시잖아요. Đức Trời thực sự tồn tại. 그래서 그런데 그 주님이 주시는 그 은혜를 다 받지 못하는 이유가 무엇입니까? Thế nhưng lý do mà chúng ta không thể đón nhận được mọi ân huệ mà Chúa ban cho là gì ạ? 나에게 죄악이 있기 때문이에요. Là bởi vì chúng ta có tội lỗi. 그 죄가 하나님에게서 오는 좋은 것을 다 막고 있는 거예요. Vì cái tội lỗi đó mà nó ngăn chặn mọi thứ tốt đến từ Đức Trời ban cho chúng ta. 그래서 우리가 주님에게 받고 싶으면 그 죄악을 먼저 버려야 됩니다. Và để chúng ta, nếu như chúng ta muốn nhận những thứ đến từ Đức Trời thì chúng ta phải cởi bỏ tội ác ạ. 네, 고린도후서 1장 9절. Trong sách Cô-linh-tô 2 đoạn 1 câu 9 ạ. 하나님만 의뢰하게 하심이니라. Hãy chỉ dựa dẫm vào mình Chúa. 우리가 하나님만 보고 살아간다면, Nếu như chúng ta chỉ sống và dựa dẫm vào Chúa, 예수 일이 먼저가 된다면, nếu như công việc của Đức Chúa Giêsu phải là ở trước tiên, 신앙생활을 잘하면 nếu như chúng ta thực hiện đời sống đức tin tốt, 하나님이 우리에게 다 주십니다. thì Chúa sẽ ban chúng ta tất cả. 네, 주일 설교를 듣는 일, 그리고 수요 설교를 듣는 일, 모임에 오는 일이 가장 먼저가 돼야 됩니다. Chúng ta phải để việc lắng nghe các bài giảng của Chúa vào Chủ nhật và thứ tư và các buổi nhóm và các buổi thông công là việc trước tiên đối với chúng ta. 다른 일이 먼저가 되면 둘 다 안 됩니다. Và nếu như chúng ta để những việc khác là việc trước tiên đối với chúng ta thì cả việc đó và việc đời sống đức tin của chúng ta cũng đều không tốt. 우리는 순서가 바뀌면 안 됩니다. Nếu như chúng ta thay đổi thứ tự thì không được. 우리가 이걸 먼저 하고 다른 일을 하는 겁니다. Chúng ta làm công việc của Chúa trước tiên, sau đó chúng ta mới làm công việc khác.
아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 네. 자, 그리고 창세기 1장 2절입니다. Và sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 ạ. 네. 2절. 자, 우리 câu 2 함께 Câu 읽으시겠습니다. 2 chúng ta cùng đọc ạ. 땅이 Đất không có hình 혼돈하고 dạng và trống không, 공허하며 bóng tối bao 흑암이 trùm mặt vực 깊음 위에 và thân 있고 của đu trời vận 하나님의 hành trên mặt 신은 nước. 수면에 운행하시니라. 네. 자, 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고. Đất không có hình dạng và trống không, bóng tối bao trùm mặt vực. 자, 창조하기 전에 땅의 모습입니다. Đây chính là hình ảnh của đất trước khi đu trời sáng tạo. 예, 창조 전의 땅은 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음에 있었습니다. Trước khi mà đu trời sáng tạo ạ, thì đất nó có hình dạng trống không, bóng tối bao trùm mặt vực. 뒤죽박죽이었고 아무것도 없었으며 정말 깜깜했습니다. Nó không có trước sau, nó không có gì cả và nó rất là tối tăm. 근데 그런 뒤죽박죽인 땅을 질서로 창조해 가십니다. Thế nhưng từ đất không có thứ tự ạ, không có trước sau, bây giờ đu trời đã sáng tạo nó ra và để cho nó có thứ tự. 예. 창조하실 때 이 순서대로 이렇게 하시잖아요. Và khi mà sáng tạo 네. thì đu trời đã sáng tạo ra theo thứ tự như thế này. 예, 빛을 창조하시고 네. 말하세요. 빛을 Đu 창조하시고 trời sáng tạo ra ánh sáng ạ, 땅을 드러내시며 và để cho đất nâng lên 이제 식물이 나오고 và để cho thực vật ạ nó cũng mọc lên. 해와 달과 별들이 이제 움직이고 Rồi đu trời cũng để cho mặt trăng, mặt trời và các ngôi sao được vận hành. 빛이 땅에 비치고 Đu trời để cho ánh sáng được chiếu vào mặt đất. 예, 바다의 물고기와 하늘을 나는 새를 만드시고 Đu trời cũng đã sáng tạo ra cá ở dưới biển hay là chim ở trên trời. 동물을 만드시고 Rồi người cũng làm ra các động vật nữa ạ. 그리고 인간을 창조하셨습니다. Và sau đó đu trời đã sáng tạo ra loài người. 창세기 1장 27절입니다. Sách Sáng Ký đoạn 1 câu 27 ạ. 예. 자, 우리 함께 Chúng 읽으시겠습니다. ta cùng đọc ạ. 예. đu trời 하나님이 sáng tạo 자기 loài người 형상 thì 곧 hình ảnh 하나님의 Ngài. 형상대로 Ngài sáng tạo loài 사람을 người theo hình ảnh đu 창조하시되 trời. Ngài sáng tạo 남자와 người nam và người 여자를 nữ. 창조하시고 예. 하나님이 자기의 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하셨습니다. Đu trời sáng tạo loài người theo hình ảnh của đu trời. 요한복음 4장 24절 하나님은 영이시니 Ở trong sách Giăng đoạn 4 câu 24 có nói rằng đu trời là thần linh. 그러니까 하나님의 모습으로 우리를 창조하셨는데 Đu trời đã sáng tạo loài người theo hình ảnh giống với đu trời. 하나님은 영이시니까 사람을 영혼으로 창조하셨다는 겁니다. Và bởi vì đu trời là thần linh, thế nên đu trời đã sáng tạo ra loài người chúng ta có hình ảnh giống với đu trời, đó là chúng ta có linh. 네, 그런데 창세기 2장 7절에 보면은요. 창세기 2장 7절 Thế nhưng ở trong sách Sáng Ký đoạn 1, đoạn 2 câu 7 ạ. 여호와 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어 넣으시니 사람이 생명이 된지라. Bấy giờ Giê-hô-va đu trời lấy bụi đất nắn hình người, hạ sinh khí vào lỗ mũi, thì người trở nên một sinh linh. 자, 흙으로 사람을 지으시고 Đu trời đã sáng tạo ra loài người chúng ta từ bụi đất. 네, 창조에는 네 가지 말이 있는데요. Và ở trong sự sáng tạo thì có 4 lời nói. 아까 1절의 창조는 뭐라 그랬습니까? Lúc nãy thì một sư có nói ở trong câu 1 ạ, sự sáng tạo là nói cái gì ạ? 아까 말씀드렸는데. Nãy một sư đã chia sẻ đấy ạ. 네, 봐라. Đó là ba la. 네. 하나님이 창조하신 것을 봐라. Hãy nhìn vào hình ảnh ạ mà đu trời sáng tạo ạ. 그런데 이 여기에 7절에서의 그 지으시다는 그 창조는요 아사입니다. Thế nhưng ở trong câu đu trời đã sáng tạo nên loài người bằng việc là nắn bụi đất nên hình người. Nghe. Câu này mang theo ý nghĩa đó là Asa. 1절과 이제 다르잖아요. 말이 다릅니다. 히브리어 그 말이 다릅니다. Ở trong tiếng Hebrew đấy ạ. Và trong tiếng Hebrew thì đoạn 7, đoạn 2 câu 7 và đoạn 1 câu 1 này nó khác nhau. 이 아사는요 있는 것에서 만드는 것을 말합니다. Trong tiếng Hebrew thì cái từ Asa này mang theo nghĩa đó là từ một nơi không có và biến thành có. 그리고 또 다른 창조의 말은 이렇게 모양을 만들어가는 그 모델링, 리모델링을 한다라는 그런 말들 내용도 있습니다. Và nó cũng là cái nội dung nói việc đây là cái hình mẫu ạ, được tạo ra.
그리고 집을 지어가듯 지어가는 그러한 내용도 이렇게 있습니다. Nó cũng giải thích về cái nội dung cũng giống như việc là tòa nhà của chúng ta được xây dựng ạ. 그래서 1절은 바라, Vì thế nên câu 1 là Ba-la, 그리고 여기는 아사. còn câu 네. 7 đoạn 2 này là 자, Asa. 흙이라는 그 있는 것을 통해서 우리 몸을 만드신 거예요. Đức Trời đã lấy đất từ nơi có để tạo ra loài người chúng ta. 흙의 원소를 통해서 우리를 창조하신 겁니다. Thông qua các nguyên tố có ở trong lòng đất có ở trong đất, Đức Trời đã sử dụng nó để tạo ra loài người chúng ta. 그래서 하나님은 원자, 분자 그 법칙, 규칙을 정확하게 알고 계십니다. Vì thế nên là Đức Trời biết rõ về các nguyên tắc của các phân tử và các nguyên tử. 예. 그리고 생기를, 영혼을 그 코에 불어 넣으셨습니다. Và sau đó thì Đức Trời đã ban và hạ sinh khí vào lỗ mũi để người trở nên một sinh linh. 네. 그래서 우리 속에는 영혼이 있잖아요. Bên trong chúng ta có linh hồn. 예. 우리 몸은 죽으면 흙이 되고 썩고 없어집니다. Và nếu như thể xác của chúng ta chết đi thì chúng ta sẽ bị hư nát và biến mất, trở về với 그러나 bụi đất. 우리 영혼은 안 죽잖아요. Thế nhưng linh hồn của chúng ta không chết ạ. 예. 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. Với thể xác này, sau khi chết tôi vẫn nhìn thấy Đức Trời. 우리 이 피부가 무너지면 죽는 거예요. Dù da thịt tôi đã nát, với thể xác này tôi vẫn thấy Đức Trời. Sau khi chúng ta chết đi, chúng ta vẫn nhìn thấy được Đức Trời. 그러나 나는 하나님을 보고 만납니다. Thể xác của chúng ta bị hư nát, thế nhưng chúng ta lên gặp Đức Trời. 우리 영혼은 영원히 살잖아요. Linh hồn của chúng ta thì sống đời đời. 그리고 영원한 세계로 갑니다. Và chúng ta sẽ đến một thời gian đời đời. 하나님이 천지를 창조하시니라 시작이 있다면 끝이 있는 겁니다. Nếu như có sự sáng tạo, đó là Đức Trời sáng tạo ra trời và đất, vậy thì cũng có kết thúc. 그러잖아요. Đúng ạ. 요한계시록 Chúng ta cùng mở sách Khải Huyền ạ, 21장 đoạn 21 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 일절 우리 함께 읽겠습니다. Câu 1 chúng ta cùng đọc ạ. 또 내가 새 하늘과 새 땅을 보니 처음 하늘과 처음 땅이 없어졌고 바다도 다시 있지 않더라. 자, 처음 하늘과 처음 땅은 없어졌습니다. Trời thứ nhất và đất thứ nhất đã qua đi. 그 시작은 이제 없어졌어요. Tức là sự bắt đầu đó bây giờ đã qua đi. 네, 새 하늘과 새 땅은 끝이잖아요. Và khi này ạ thì sự kết thúc ở đây đó là có trời mới và đất 그러나 mới. 영원의 그 시작입니다. Thế nhưng nó là sự bắt đầu của sự đời đời. 예수님은 시작과 끝이다라고 말씀하십니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng ta chính là ban đầu và là tận cùng. 볼까요? Chúng ta cùng xem đúng không ạ? 네. 6절. 요한계시록 21장 Đoạn 6절. 21 câu 6 ạ. 네. 또 내게 말씀하시되 이루었도다. 나는 알파와 오메가요 처음과 나중이라. 내게 생명수 샘물로 목마른 자에게 값없이 주리니. Câu 6 thì có nói rằng rồi Ngài phán với tôi, xong rồi, ta là Alpha và Omega, là khởi nguyên và tận cùng. Người nào khát ta sẽ cho uống nước miễn phí từ nguồn nước. 그리고 요한계시록 sự sống. 22장 Và trong sách Khải Huyền đoạn 22 ạ. 13절. Khải Huyền đoạn 22 câu 13. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 나는 Ta là 알파와 Alpha và 오메가요 Omega, 처음과 là đầu tiên 나중이요 và cuối cùng, 시작과 là khởi nguyên và 끝이라. tận cùng ạ. 하나님이 천지를 창조하시니라 그 시작이 있다면 그 끝도 있다는 겁니다. Nếu như có sự bắt đầu đó là Đức Trời đã sáng tạo ra trời và đất, vậy thì cũng có sự kết thúc. 만물의 시작과 마지막이 있다면 나의 인생의 시작과 끝도 있는 겁니다. Nếu như muôn vật cũng có sự bắt đầu và kết thúc, vậy thì đời sống của chúng ta cũng có sự bắt đầu và kết thúc. 우리가 이 집에서 영원히 살겠습니까? Chúng ta có thể sống ở trong ngôi nhà này một đời đời hay không ạ? 아니죠. Không, đúng ạ. 우리 몸도 집이잖아요. Bởi vì cơ thể của chúng ta cũng là một ngôi nhà. 장막, 텐트입니다. Nó chỉ là một cái lều, nó chỉ là một cái trại. 이 집에서 영원히 살겠습니까? Chúng ta có sống được trong cái ngôi nhà này đời đời hay không ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 끝이 있고 Nó có kết thúc ạ. 처음 것들은 다 지나간다라고 4절에 말씀하고 있습니다. Giống như câu 4 có nói rằng mọi sự ban đầu đều đã đi qua. 고린도전서 Cô Đinh Tôn nhất ạ. 7장 Đoạn 7 ạ.
31절. câu 31 ạ. (31절) 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 세상 물건을 쓰는 자들은 다 쓰지 못하는 자같이 하라. 이 세상의 형적은 지나감이니라. 네. 이 세상의 형적은 지나감이라 라고 말씀하십니다. Ở trong này có nói rằng vì hình trạng của thế gian này sẽ qua đi. 모든 것은 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 헛되도다라는 말씀을 하시잖아요. Giống như câu nói đó là hư không của sự hư không, hư không của sự hư không, tất cả đều trở nên hư không. 어디 말씀입니까? Là câu nói ở trong sách nào ạ? 좀 좋아요. truyền đạo đúng không ạ? 전도서 sách truyền đạo 1장 2절. đoạn 1 câu 2. 네, 바로 말씀하셔가지고 놀랐습니다. Tôi giật hết cả mình để mọi người nói được ra. 전도자가 가로되 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다라고 말씀하시잖아요. Nhà truyền đạo nói hư không của sự hư không, hư không của sự hư không, tất cả đều trở nên hư không. 네, 시작과 끝이 있기 때문에 모든 것이 헛된 겁니다. Bởi vì có sự bắt đầu nhưng cũng có sự kết thúc, vì thế nên tất cả đều trở nên hư không. 이 말씀에는 인간의 지혜가 있습니다. Và lời nói này là lời nói thể hiện trí tuệ của con người. 인간의 죽음이 있는 거예요. Con người của chúng ta có sự chết ạ. 인간의 죽음 앞에 모든 것이 헛되다는 것을 아는 사람이 지혜로운 사람인 겁니다. Những người mà biết được rằng con người của chúng ta có sự chết và sự chết đó không phải là kết thúc mà đời sống của chúng ta là sự hư không thôi, thì những người đó là những người trí tuệ. 우리가 가지고 있는 건 모든 것이 다 헛된 겁니다. Tất cả những thứ mà chúng ta mang theo đều trở nên hư không. 그거는 지나가는 거예요. Và tất cả những thứ đó đều sẽ đi qua. 예, 이 만물들은요 다 쓰지 못하고 가잖아요. Bởi vì khi chúng ta ra đi, chúng ta cũng không thể nào sử dụng hết được một vật này, đúng không ạ? 여기도 물건을 쓰는 자들은 다 쓰지 못하는 자가 자라라고 말씀하시잖아요. Ở trong này cũng có nói rằng là hãy sống như không gắn bó với thế gian. 31절에. 네. 예. 우리는 아무것도 가지고 온 것이 없고 또 가지고 가지 못합니다. Chúng ta đến thế gian với đôi bàn tay trắng và chúng ta cũng đi ra đi với đôi bàn tay trắng. 예. 창조하신 것도 지나갑니다. Và sự sáng tạo cũng sẽ đi qua. 그리고 새 하늘과 새 땅이 이제 옵니다. Và thế gian của trời mới và đất mới sẽ đến. 우리의 마지막은 어떠할까요? Ở trong thời kỳ cuối cùng chúng ta sẽ như thế 우리의 nào? 끝은 어떻게 끝나야 됩니까? Chúng ta phải kết thúc như thế nào ạ? 정말 그 영광의 주님을 만나야 됩니다. Chúng ta cần phải gặp gỡ Đức Trời ở trong vinh quang. 우리는 무엇을 생각하며 살아봐야 될까요? Chúng ta cần phải sống và mang theo suy nghĩ gì ạ? 우리는 무엇을 알고 살아야 될까요? Chúng ta cần phải sống và biết đến cái gì ạ? 우리는 무엇을 위해서 살아가야 됩니까? Chúng ta phải sống vì điều gì ạ? 영원한 것을 위해서 살아가야 Chúng ta 되잖아요. phải sống vì thời gian đời đời, đúng không ạ? 장사를 해도 남는 장사를 해야 되잖아요. Chúng ta kinh doanh ạ, thì chúng ta phải kinh doanh làm sao để chúng ta có ích, có lợi ạ, chúng ta có lãi. 우리 신앙생활은요 장사하는 것과 똑같습니다. Và đời sống đức tin của chúng ta cũng giống như vậy, cũng giống như việc chúng ta buôn bán. 이자가 남아야 됩니다. Chúng ta cần phải sinh ra lời. 네. 남는 것을 위해서 우리는 수고를 해야 됩니다. Chúng ta cần phải vất vả để chúng ta có thể có lãi, có lời. 무엇이 남습니까? Chúng ta phải để lại cái gì ạ? 요한 1서 Răng nhất ạ, 2장 đoạn 2. (15절입니다) Câu 15 ạ. 15절부터 17절까지 Từ câu 15 đến câu 17 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑치 말라. 누구든지 세상을 사랑하면 아버지의 사랑이 그 속에 있지 아니하니 이는 세상에 있는 모든 것이 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이상의 자랑이니 다 아버지께로 쫓아온 것이 아니요 세상으로 쫓아온 것이라. 이 세상도 그 정욕도 지나가되 오직 하나님의 뜻은 행하는 이는 영원히 거하느니라. 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑치 말라. Chớ yêu thế gian cùng những gì ở trong thế gian. 네, 이 천지 만물은 섬기는 것이 아니잖아요. Chúng ta không được thờ phượng muôn vật cũng như là phục vụ trời và 우리는 đất. 이 세상을 사랑하는 것이 아닙니다. Chúng ta không phải yêu thế gian này. 네. 이 세상의 모든 것은 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이생의 자랑입니다. Bởi vì những thứ ở trên thế gian này là những dục vọng, là những sự khoe khoang, dục vọng của xác thịt, ham muốn của mắt, kiêu ngạo về cuộc sống. 그러므로 17절 이 세상도 그 정욕도 지나갑니다. Và thế gian với những dục vọng của nó đều qua đi. 오직 하나님의 뜻을 행하는
이는 영원히 거하느니라. Nhưng ai làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì còn lại đời đời. 하나님의 뜻은 무엇입니까? Và ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? 예, 요한복음 6장 40절. Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음 6장 Sách Giăng đoạn 6 ạ. 40절입니다. Câu 40 ạ. 40절. Câu 40. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 이 내 아버지의 뜻은 나들을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 이것이니 마지막 날에 내가 이를 다시 살리리라 하시니라. 아버지의 뜻은 영생을 얻는 겁니다. Chúng ta đón nhận được ý muốn của Cha. 그러니까 우리는 이 영생을 위해서 수고하는 거예요. Ý muốn của Cha chúng ta đó là chúng ta vất vả vì những thứ đời đời. 이 영생을 위해서 수고하는 그 일만이 남는 겁니다. Chúng ta vất vả vì sự sống đời đời và cái sự vất vả vì sự sống đời đời của chúng ta sẽ còn lại đời đời. 예, 우리는 정말 이 땅을 살면서 이제 얼마 남지 않았잖아요. Khi thời gian chúng ta sống ở trên đất này không còn lâu nữa. 예, 어제 뉴스를 봤습니다. Ngày hôm qua tôi cũng xem thời sự. 중국의 한 도시는요, 완전히 스마트 시티를 만든다고 합니다. Và 스마트 시티, 스마트 도시. một thành phố ở bên Trung Quốc ạ, nó được biến thành một thành phố cực kỳ thông minh, hoàn toàn là một thành phố thông minh. 지갑 없어도요, 얼굴만 있으면 결제가 됩니다. Và ở bên thành phố này ở bên Trung Quốc ạ, cho dù người ta không mang theo ví tiền thì người ta chỉ cần có khuôn mặt của người ta, thì khuôn mặt đó định dạng là có thể thanh toán. 예, 모든 것이 이제 스마트폰으로 다 이루어집니다. Và tất cả mọi thứ ạ, thì đều được sử dụng thông qua smartphone. 예, 먹을 것을 사 먹는 것도 예, 그걸 다 이루어집니다. Và cho dù chúng ta muốn mua cái gì đó ạ, chúng ta muốn mua thì chúng ta sử dụng đó là có thể mua được. 그런 것들을 더 이제 만든다고 하더라고요. Và thành phố đó nó đang sử dụng rất nhiều loại như vậy ạ. 점점 이 세상이 성경에 기록된 내용대로 이루어져 가고 있잖아요. Và dần dần thế gian này ạ đang được ứng nghiệm với những điều được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 하나님이 창조하신 이 만물을 불태워서 없애버리는 날이 이제 곧 올 겁니다. Và rõ ràng rằng ngày mà trời và đất sẽ bị thiêu đốt bởi lửa và lưu hình sẽ đến nhanh chóng ạ. 네, 우리는 이 정신을 차리고 신앙생활을 해야 됩니다. Chúng ta cần phải tỉnh táo và thực hiện đời sống đức tin. 네, 그래서 하나님이 이 천지를 창조하실 때 정말 질서대로 창조하셨다는 겁니다. Khi Đức Trời sáng tạo ra trời và đất thì Người đã làm ra một cách có trật tự. 하나님은 질서의 하나님이시잖아요. Bởi vì Đức Trời là đấng có trật tự. 네, 고린도전서 14장. Cô-rinh-tô nhất đoạn 13. 고린도전서 14장 Cô-rinh-tô nhất đoạn 14 ạ. 33절입니다. Câu 33. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vì Đức Trời 하나님은 không phải là Đức 어지러움의 Trời 하나님이 sự hỗn loạn, 아니시오 nhưng của sự 오직 bình an. 화평의 하나님이시니라. 네. Tất cả hội thánh của Chúa Thành Đô. 하나님은 어지러움의 하나님이 아니시다는 것은 질서의 하나님이시다는 Câu 거잖아요. nói rằng Đức Trời không phải là Đức Trời của sự hỗn loạn, tức là Đức Trời của sự trật tự, đúng không ạ? Sự có thứ tự. 그리고 40절. Và câu 40 ạ. 네. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 모든 것을 Nhưng hãy 적당하게 thực 하고 hiện mọi 질서대로 하라. sự một cách thích hợp và trật tự. 네, 하나님은 질서를 좋아하십니다. Đức Trời là đấng yêu thích trật tự. 네, 그리고 질서가 있을 때 가장 아름답습니다. Và khi mà mọi thứ có sự trật tự thì nó mới trở nên đẹp đẽ nhất. 우리 안에도 순서와 질서가 있잖아요. Và ở bên trong chúng ta cũng có thứ tự và trật tự. 그 권위와 질서에 순종할 때, 순종하고 복종할 때 우리에게 은혜가 주어집니다. Khi mà chúng ta tuân theo thứ tự, trật tự và chúng ta vâng phục tùng theo nó thì Đức Trời sẽ ban chúng ta ân huệ. 그 말씀을 따라 살아갈 때 많은 복을 받습니다. Khi mà chúng ta đi theo lời của Chúa, sống và đi theo lời của Chúa thì chúng ta sẽ đón nhận được nhiều phước. 우리는 이 말씀에 순종해야 됩니다. Chúng ta cần phải vâng phục theo lời của Chúa. 그리고 우리는 앞에서 일하는 일꾼들에게 순종하는 겁니다. Và chúng ta cũng vâng phục những anh chị em, những người được Chúa sử dụng. 히브리서 13장 Hebrew 네, đoạn 17절입니다. 13 câu 17 ạ.
히브리서 13장 Đoạn 13 17절. câu 17 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희를 인도하는 자들에게 순종하고 복종하라. 저희는 너희 영혼을 위하여 경성하기를 자기가 회개할 자인 것 같이 하느니라. 저희로 하여금 즐거움으로 이것을 하게 하고 근심으로 하게 말라. 그렇지 않으면 너희에게 유익이 없느니라. 자, 너희를 인도하는 자들에게 순종하고 복종하라. Hãy vâng lời những người lãnh đạo anh em và thuận phục họ. 이거는 질서입니다. Ở đây nói về sự trật tự ạ. 우리가 이 질서 안에서 행할 때 우리에게 유익이 있습니다. Bởi vì khi mà chúng ta sống và làm theo cái sự trật tự này thì chúng ta sẽ có ích lợi. 그리고 하나님은 우리에게 은혜를 주십니다. Và Chúa sẽ ban chúng ta ân huệ. 근데 이 질서를 따라가지 않으면요, 뒤죽박죽이 되는 거예요. Thế nhưng nếu như chúng ta không đi theo trật tự này thì chúng ta sẽ không có trước sau. 네, 창세기 1장 2절 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고 라고 말씀하십니다. Trong sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 2 thì có nói rằng trời và đất không có hình dạng và trống không bóng tối bao trùm mặt vực. 네, 땅이 혼돈하다 하는 것은 땅이 뒤죽박죽이고 모양이 없었다는 겁니다. Đất không có hình dạng ở đây là đất nó không có thứ tự, không có trước sau. 공허하며 아무것도 없었습니다. Trống không tức là nó không có một thứ gì cả. 그리고 흑암이 깊음 위에 있다는 정말 아무것도 보이지 않는 깜깜한 상태였습니다. Và bóng tối bao trùm một vực là nó đang ở trong một cái trạng thái rất là tối tăm, không hề nhìn thấy một thứ gì cả ở trong đó. 이 땅의 모습은요, 우리 인생의 모습과 또 똑같잖아요. Và cái hình ảnh của đất này cũng giống với hình ảnh đời sống chúng ta. 우리 인생의 모양, 구원받기 전에 그 생활과 똑같습니다. Nó giống với đời sống và hình ảnh của chúng ta trước khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi. 우리가 구원받기 전 우리 인생은 뒤죽박죽이었고 가진 것이 없었습니다. Đời sống của chúng ta trước khi nhận được sự cứu rỗi là một đời sống không có trước sau, một đời sống mà chỉ có sự vất vả. 외롭고 Chúng ta cô đơn, 슬프고 chúng ta đau buồn, 답답하고 chúng ta khó chịu 희망이 없는 아무것도 보이지 않는 그런 삶이었습니다. và là một đời sống mà không có niềm hy vọng. Chúng ta không nhìn thấy một điều gì cả ở trong tương lai. 우리의 인생은 아무것도 없는 캄캄함이었습니다. Đời sống của chúng ta là một đời sống mà chúng ta không nhìn thấy một điều gì cả và chỉ có bóng tối bao trùm. 하나님이 없는 그 인생의 상태를 말하잖아요. Đức Trời đang nói về đời sống của chúng ta, trạng thái đời sống của chúng 이거는 ta. 우리의 마음 상태였습니다. Và nó chính là trạng thái tấm lòng của chúng ta. 죄로 인해서 고민하고 불안하며 분노하는 그 생활을 했습니다. Nói về cái đời sống chúng ta vất vả, chúng ta khổ sở, chúng ta phẫn nộ, chúng ta cảm thấy uất ở trong tội lỗi. 지옥 가는 그 영혼의 삶이었습니다. Và đó chính là đời sống của những người phải trở về địa ngục. 그런 우리에게 하나님께서 말씀하셨습니다. Thế nhưng Đức Trời đã nói với chúng ta 3절, ở câu 3, 창세기 1장 3절 Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 3. 하나님이 가라사대 빛이 있으라 하심에 빛이 있었고. Đức Trời phán phải có ánh sáng thì có ánh sáng. 네. 이 빛은 해에서 나오는 빛입니다. Và ánh sáng này là ánh sáng đến từ mặt trời. 이거는 이제 다음 시간에 말씀드리기로 하고, 그런데 하나님이 이 땅에 빛을 비추시는 것처럼 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음이 있는 인생에게 참 빛을 비춰주셨습니다. Và điều này mục sư sẽ chia sẻ rõ ràng hơn ở trong buổi sau. Một điều mà tôi muốn chia sẻ ở đây đó là trời và đất của chúng ta là đất và có bóng tối bao trùm mặt vực, mà đất mà không có hình dạng và trống không, không có một thứ gì cả và rất là tối tăm. Thế nhưng Đức Trời đã chiếu sáng, chiếu rọi vào đất này và tức là đang chiếu rọi vào đời sống của chúng ta. 우리의 이런 인생에 빛을 비춰주시잖아요. Đức Trời đã chiếu rọi ánh sáng của Chúa vào trong đời sống như thế này của chúng ta. 하나님은 나의 인생에 빛을 비춰주시고, 그리고 하나님은 우리를 사랑하십니다. Đức Trời đã chiếu rọi ánh sáng của Chúa vào trong đời sống của chúng ta và Đức Trời yêu thương chúng ta. 요한복음 3장 16절 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니. Trong sách Giăng đoạn 3 câu 16 có nói rằng Đức Trời đã yêu thương thế gian đến mức mà ban con một của người đến thế gian. 하나님은 나를 사랑하십니다. Đức Trời đã yêu thương thế gian, yêu thương chúng ta. 하나님은 나를 얼마큼 사랑하십니까? Đức Trời yêu thương chúng ta đến mức như thế nào ạ? 예, 이처럼입니다. Như thế này ạ. 우리는 그분의 사랑을 알 수가 없어요. Chúng ta không thể biết rõ, biết hết được tình yêu thương của Đấng đó.
이처럼은 무엇입니까? Và Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến mức là nói về cái gì ạ? 독생자를 주셨으니. Đến mức mà đã ban con một của người đến thế gian. 독생자는 누구예요? Và con một của Chúa là ai ạ? 예수님이시잖아요. Đó chính là Đức Chúa Giêsu. 아들. Đó là con của Chúa, 한 분밖에 안 계시는 그 아들. là con duy nhất của Chúa. 하나님이 그 아들을 나를 위해서 주신 겁니다. Và Đức Chúa Trời đã ban chúng ta con duy nhất của Chúa. 하나님은 그 독생자를 나를 위해서 주실 만큼 나를 사랑하십니다. Đức Chúa Trời đã yêu thương chúng ta đến mức mà ban con độc nhất của mình đến thế gian này. 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phải bị đóng đinh và chết ở trên thập tự giá. 예수님이 피를 흘리셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phải bị đổ huyết. 네. 그리고 성경대로 사흘 만에 다시 살아나셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã sống lại sau 3 ngày. 우리의 이 죄를 영원히 용서하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã tha thứ cho tội lỗi của chúng ta để 하나님은 그 아들을 죽일 만큼 나를 사랑하십니다. và Đức Chúa Trời đã yêu thương chúng ta đến mức mà giết chính con một của mình. 여러분 어떻습니까? Các bạn thì như thế nào ạ? 아들을 죽일 만큼 다른 사람을 사랑하십니까? Các bạn có thể yêu thương người khác đến mức mà bỏ đi và giết chính con một của mình hay không? 아닐 겁니다. Không, đúng ạ. 저도 그게 안 됩니다. Tôi cũng không thể làm được như thế. 정말 그러나 하나님은 이 하나밖에 없는 그 아들 독생자를 나를 위해서 내어 주셨습니다. Thế nhưng Đức Chúa Trời ạ đã vì chúng ta yêu thương chúng ta mà đã gửi con một của mình đến thế gian này. 예, 그래서 공허하고 정말 어둡고 뒤죽박죽이었던 인생의 그 빛이 비춰진 겁니다. Vì thế nên đời sống của chúng ta vốn lẽ một đời sống không có hình dạng, trống không và bóng tối bao trùm. Thế nhưng bây giờ ánh sáng của Đức Chúa Trời đã được chiếu vào trong đời sống của chúng ta. 하나님은 빛이시잖아요. Đức Chúa Trời là ánh sáng. 이 하나님은 나와 함께 항상 함께 하십니다. Và Đức Chúa Trời luôn luôn ở cùng với chúng ta. 그리고 하나님의 신은 수면에 운행하시니라. Và thần của Đức Chúa Trời vận hành trên mặt nước. 네. 자, 이 말씀은요. 혼돈하고 공허하며 흑암이 기품이 있는 땅을 이렇게 땅에 새로운 창조를 시작하신다는 것입니다. Ở câu nói này mang theo ý nghĩa đó là từ một đất không có hình dạng, trống không và bóng tối bao trùm mặt vực, bây giờ Đức Chúa Trời đã bắt đầu sáng tạo nó với một hình ảnh mới. 지구의 새로운 창조를 위해서 하나님께서 땅을 이렇게 품고 있는 것을 말하는 거예요. Đức Chúa Trời đang ôm vào trái đất của chúng ta để cho trái đất của chúng ta được sáng tạo với một hình ảnh mới. 땅을 품고 이 지구를 리모델링 하십니다. Đức Chúa Trời ôm vào đất và tạo ra trái đất của chúng ta. 창조하시고 생명이 태어나는 겁니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra mặt đất sáng tạo ra đất và sáng tạo ra muôn vật cũng như sáng tạo ra sự sống loài người. 생명이 나오고 이제 움직이죠. Và bắt đầu khi mà có sự sống thì mới có sự chuyển động. 이 땅의 변화가 시작이 됩니다. Khi đó thì đất này mới được vận hành ạ. 하나님께서 땅을 창조하시기 위해서요 만지시는 겁니다. Đức Trời để sáng tạo ra đất người đã động vào, đã chạm vào. 하나님께서 만지시면 변화가 되잖아요. Khi mà Đức Trời động chạm vào như vậy thì sẽ có sự thay đổi. 하나님께서 우리를 만지시면요 우리는 바뀌는 겁니다. Và nếu như Đức Trời cũng động chạm vào chúng ta thì chúng ta cũng được thay đổi. 네, 천지를 창조하신 것처럼 구원받은 사람의 그 영혼을 새로운 피조물로 이렇게 만들어 가십니다. Giống như việc Đức Trời sáng tạo ra trời và đất thì Đức Trời cũng sẽ mà khiến cho loài người chúng ta sau khi nhận được sự cứu rỗi trở thành một tạo vật mới và được biến đổi, được thay đổi. 네, 천지를 창조하시는 그 과정, 만물을 만들어 가시는 그 과정, 사람이 땅에서 살 수 있는 환경을 만들어 가시는 그 하나님께서 우리의 창조주 하나님이십니다. Đức Trời là đấng sáng tạo ra trời và đất, là đấng sáng tạo ra muôn vật ở trên thế gian này và sau đó là sáng tạo ra loài người chúng ta. 그분이 나를 구원하시고 Và đấng đó đã cứu rỗi chúng ta. 우리를 그리스도의 지체, 교회의 일꾼으로 이렇게 완성해 가십니다. Rồi kêu gọi chúng ta trở thành cơ đốc nhân, trở thành những người ở trong hội thánh của Chúa. 우리를 새로운 피조물로 완성해 가시는 그 과정 속에 열매가 나오는 겁니다. Và trong quá trình chúng ta trở thành những tạo vật mới thì chúng ta sinh ra trái. 땅에서 이렇게 열매들이 나왔잖아요. Và từ mặt đất sinh ra nhiều trái. 그러니까 우리의 신앙생활 속에서도 열매가 나와야 됩니다. Và vì thế nên trong đời sống đức tin của chúng ta cũng cần phải sinh ra trái. 우리 속에 빛이 있다면, Nếu như ở bên trong chúng ta thực sự có ánh sáng, 생명을 받았다면, nếu như chúng ta đã thực sự nhận được sự sống, 생명은 움직이는 거잖아요. thì sự sống nó phải được chuyển động, cử động, đúng không ạ? 그러니까 열매가 나와야 됩니다. Vì thế nên nó sẽ tạo ra trái. 만물을 질서와 순서대로 창조하신 그 하나님께서
우리를 질서대로 완성해 가십니다. Giống như việc Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra muôn vật theo trật tự và thứ tự, thì Đức Chúa Trời cũng hoàn thành sáng tạo ra loài người chúng ta theo trật tự và thứ tự. 고린도후서 Cô-rinh-tô 2 ạ, 5장 đoạn 5 17절. câu 17 ạ. 고린도후서 5장 17절입니다. Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 câu 17 ạ. 자, 우리 함께 읽으시겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. 자, 하나님께서 우리를 만지시면 우리는 새로운 피조물로 바뀌는 겁니다. Nếu như Đức Trời động vào chúng ta thì chúng ta sẽ được biến đổi và trở thành những tạo vật mới. 이전 것은 지나갔으니까 버리라는 거예요. Những gì cũ đã qua đi, tức là chúng ta hãy bỏ đi. 그리고 새로운 피조물로 살라는 겁니다. Và chúng ta hãy sống giống như tạo vật mới, 새 것으로, bằng những thứ mới. 새 사람으로, 새 사람답게 살라는 거예요. Và chúng ta hãy sống giống như một con người mới. 우리는 새로운 피조물이 되었습니다. Chúng ta đã trở thành những tạo vật mới. 주님이 나를 위해서 빛을 비춰주셨잖아요. Bởi vì Chúa đã chiếu sáng ánh sáng của Chúa vào cho chúng ta. 잠언 한번 볼까요? Chúng ta cùng xem sách Châm Ngôn ạ. 안 보이는데? 안 보이는데 제가 그냥 말씀드리겠습니다. 하나님은 나에게 이 빛을 뿌리십니다. Đức Trời đã ban chúng ta ánh sáng ạ. 그래서 우리는 이 빛 가운데 살아야 됩니다. Đã gieo cho chúng ta ánh sáng, vì thế nên chúng ta cần phải sống ở giữa ánh sáng. 빛의 자녀들처럼 행해야 됩니다. Chúng ta phải hành động giống như những con của ánh sáng. 그게 새로운 피조물로 살아가는 거잖아요. Đó là việc chúng ta sống giống với một tạo vật mới, đúng không ạ? 자, 이사야 60장 1절입니다. Đoạn 60 ạ, Ê-sai đoạn 60. 자, 1절 우리 함께 읽으시겠습니다. Câu 1 chúng ta cùng đọc ạ. 일어나라 빛을 발하라 이는 내 빛이 이르렀고 여호와 영광이 내 위에 이르렀음이니라. 우리는 일어나야 되고 빛을 발해야 됩니다. Chúng ta phải đứng lên và phải tỏa sáng ra. 우리는 새로운 피조물로 정말 살아가야 됩니다. Chúng ta phải sống giống như những tạo vật mới. 이제 지나간 것 이전 것들은요 좀 이제 버리세요. Những gì cũ đã qua đi, chúng ta hãy bỏ đi những gì cũ. 이제 올 한 해 또 시작하며 다짐하셨잖아요. Và bắt đầu năm mới, chúng ta đã quyết tâm, đúng không ạ? 그렇게 살아가시기를 부탁드립니다. Và mong rằng anh chị em của chúng ta sống được như vậy. 올해는 정말 말씀을 많이 읽고 일독해야 되겠다라고 생각을 합니다. Chúng ta mang theo suy nghĩ đó là năm nay mình cần phải đọc thật nhiều kinh thánh, mình phải đọc xong được một cuốn kinh thánh. 주일 설교, 수요 설교는 안 빠져야 되겠다. Và mình sẽ không bỏ các buổi nhóm chủ nhật cũng như là nhóm thứ 모임에는 tư. 꼭 와야 되겠다. Mỗi khi có các buổi nhóm mình nhất định phải đến. 다른 일이 있어도 정말 주님을 위해서 살아야 되겠다라고 우리는 생각을 합니다. Chúng ta suy nghĩ, chúng ta phải mang theo suy nghĩ đó là cho dù có những việc khác, chúng ta vẫn phải sống vì Chúa. 네, 우리는 그렇게 살아가야 됩니다. Và mong rằng anh chị em chúng ta thể sống như vậy. 네, 창세기 1장 2절 Sáng thế ký đoạn 1 câu 2 ạ. 하나님의 신은 수면에 운행하시니라. Thần của Đức Trời vận hành trên mặt nước. 자, 이 운행하시니라는 말은 히브리 말로 움직이다,
라는 말입니다. Và ở trong câu cái thần của Đức Trời vận hành trên mặt nước thì có từ vận hành ạ. Trong tiếng Hebrew nó mang theo ý nghĩa đó là cử động, chuyển động. 움직이다, Chuyển động, 흔들다. lung lay. 새가 자기 새끼를 위해서 날개짓하다. Giống như việc đó là con chim bây giờ nó từ một con chim nhỏ và nó được bay đi. 그리고 부드럽게 활공하다라는 말입니다. Và nó bay mềm mại ở trên bầu trời. 근데 이거는 단순한 움직임을 말을 하는 게 아니고 깊은 관심과 애정을 가지고 주위를 이렇게 맴도는 거예요. Thế nhưng ở đây cái từ vận hành này nó không mang theo nghĩa đơn giản đó là nó chỉ vận hành một cách mềm mại đâu, mà là Đức Trời sử dụng thần của mình để vận hành một cách bao quát ở trên thế gian này. 예를 들어서 닭이 알을 품고 있는 모습을 말하는 겁니다. Ví dụ như hình ảnh của con gà đấy ạ, nó ấp con của mình đúng không ạ? 하나님이 이 땅에 이렇게 품고 계십니다. Và Đức Trời cũng đang ôm đất này. 자, 하나님은 우린 이 말씀을 통해서 하나님은 나를 항상 보고 계신다는 것을 알 수 있습니다. Và thông qua câu nói này, chúng ta thể biết được rằng là Đức Trời luôn luôn nhìn vào, luôn luôn gìn giữ chúng ta. 하나님은 우리를 도와주시고 보호하시고 지켜주십니다. Đức Trời luôn luôn nhìn vào chúng ta, gìn giữ chúng ta và bảo vệ chúng ta. 우리에게 정성과 관심을 가지고 바라보고 계십니다. Đức Trời để hết tâm huyết của Chúa vào trong chúng ta và mong rằng chúng ta sống hướng đến Chúa. 항상 우리 이 주변에서 돌고 계셔요. Đức Trời luôn luôn ở xung quanh của chúng ta. 그래서 우리는 하나님만을 보고 이렇게 신앙생활을 해야 됩니다. Vì thế nên là chúng ta cần phải thực hiện một đời sống đức tin chỉ hướng đến Chúa. 하나님께서 각 사람 위에서 그 사람을 다 보고 계십니다. Đức Trời đều đứng ở trên mỗi người và đều nhìn vào mỗi người. 네. 그래서 우리 신앙생활에 부족함은 없는 거예요. Vì thế nên đời sống đức tin của chúng ta mới không có điều gì thiếu thốn. 이 운행하시니라라는 말씀은 진행형입니다. Và cái từ vận hành này mang theo nghĩa đó là tiến hành. 하나님은 지금도 나의 위에서 운행하고 계십니다. Và bây giờ Đức Trời cũng đang vận hành ở trên chúng ta. 우리 주위를 돌면서 눈동자처럼 지키십니다. Đức Trời đang vận hành ở trên chúng ta, ở trước chúng ta và luôn luôn nhìn vào chúng ta mọi lúc mọi nơi. 예, 우리에게 관심과 애정을 가지고 보고 계십니다. Đức Trời mang theo tình cảm cũng như sự quan tâm đối với chúng ta. 예, 여기 하나님의 신은 수면에 운행하시니라. Thần của Đức Trời vận hành trên mặt 이 nước. 수면에라는 그 말이 영어 성경에는요, waters, 물들이라고 기록하고 있습니다. Và ở trong sách tiếng Anh cũng mang theo nghĩa đó là ở trên mặt nước ạ. 자, 땅에 물이 있잖아요. 땅 위에. Ở trên mặt đất thì có nước. 그리고 전에는 하늘 위에도 물이 있었었죠. Và trước đây ạ thì nước cũng có ở trên các tầng trời, trên bầu trời. 물들이 있었습니다. Có các nước ạ ở trên các 그리고 vòng trời. 우리 몸도 물로 된 한 인격체이잖아요. Và cơ thể của chúng ta, trong cơ thể của chúng ta cũng có nước đúng không ạ? 네, 그러니까 이 천지를 창조하시는 그 과정 속에서 지금 하나님이 나와 함께 하신다는 것을 알 수 있습니다. Vì thế nên là trong quá trình chúng ta nhìn vào sự sáng tạo của Đức Trời thì chúng ta thể biết được rằng Đức Trời ở cùng với chúng ta. 하나님은 나를 보고 계신다는 거예요. Đức Trời đang nhìn vào chúng ta. 내가 무엇을 걱정하고 무엇을 고민하고 무엇이 답답한지 다 알고 계신다는 Đức Trời 거예요. biết rõ chúng ta đang lo lắng điều gì, chúng ta đang khó khăn điều gì, và chúng ta đang cảm thấy mệt mỏi vì điều gì. 예, 그 어려움을 우리 주님은 해결하실 수 있는 Và 분이세요. mọi khó khăn đó sẽ được Đức Trời giải quyết cho chúng ta. 하나님, 엘로힘이시잖아요. Đức Trời chính là Elohim, 모든 것을 다 하신다는 거죠. tức là đấng biết rõ mọi việc, 모든 것을 하실 수 있다는 거잖아요. tức là đấng biết làm được mọi thứ, 전지전능하신 là đấng toàn trí 그분이 toàn năng. 나의 주인이십니다. Và đấng đó chính là chủ nhân của chúng ta. 베드로전서 Phi lớn nhất ạ, 4장 đoạn 4 14절입니다. câu 14 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희가 그리스도 이름으로 욕을 받으면 복이 있는 자로다. 영광의 영, 곧 하나님의 영이 너희 위에 계심이라. 하나님의 영은 우리 위에 계십니다. Và linh của Đức Trời ở trên chúng ta, ngự trên chúng ta. 하나님은 복 있는 사람 위에 계시는 거예요. Đức Trời sẽ ở trên, ngự trên những người có phước. 그리고 마지막으로 마태복음 1장 23절입니다. Và cuối cùng chúng ta cùng mở sách Matthew đoạn 2, 마태복음 1장 đoạn 1 ạ.
23절. câu 23. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 보라, Này, một 처녀가 sinh nữ sẽ 잉태하여 mang thai 아들을 và 낳을 sinh một 것이요 con trai, 그 rồi người ta đặt 이름을 tên con trai ấy là 임마누엘이라 Emmanuel, 하리라 nghĩa là Đức Trời ở 하셨으니 cùng chúng ta. 이는 번역한즉 하나님이 우리와 함께 계시다 함이라. 네, 하나님은 나와 함께 계십니다. Đức Trời ở cùng với chúng ta. 네, 하나님이 천지를 창조하시니라. Đức Trời là đấng đã sáng tạo ra trời và đất. 하늘과 땅을 창조하신 하나님은 나와 함께 계십니다. Đấng sáng tạo ra trời và đất ở cùng với chúng ta. 땅이 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 그 품 위에 있고 Đất thì trống không và không có hình dạng, rồi bóng tối bao trùm mặt vực. 뒤죽박죽이고 정말 아무것도 없고 캄캄했던 우리 인생을 버리지 않으셨습니다. Đức Trời đã không bỏ đi cái đời sống không có trước sau của chúng ta, một đời sống tối tăm và không có hình dạng. 우리에게 참 빛을 주셨잖아요. Đức Trời đã ban chúng ta ánh sáng thật. 참 빛은 예수님이십니다. Ánh sáng thật này chính là Đức Chúa Giêsu. 네, 예수님을 만나면 구원을 받잖아요. Và nếu như chúng ta gặp gỡ Đức Chúa Giêsu, tức là chúng ta nhận được sự cứu rỗi. 그리고 그 구원받은 사람을 버리시지 않아요. Và Chúa sẽ không bỏ đi những người nhận được sự cứu rỗi. 하나님의 신은 수면에 운행하시니라. Bởi vì thân của Đức Trời vận hành trên mặt nước. 하나님은 지금도 나를 보고 계십니다. Bây giờ Đức Trời cũng đang nhìn vào chúng ta. 그러니까 우리는 정말 하나님만 보고 살아가면 돼요. Vì thế nên chúng ta chỉ cần sống và hướng đến Chúa là được. 네. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 오늘 여기까지 Ngày hôm nay một sẽ chia 말씀드리겠습니다. sẻ đến đây thôi ạ. 예, 잠깐 기도드리시겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con. 우리를 사랑하시고 또 우리의 죄를 예수님의 피로 영원히 용서해 주신 것을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã yêu thương chúng con và tha thứ cho tội lỗi của chúng con đời đời thông qua sự đổ huyết của Chúa Giêsu. 이 시간 우리가 함께 모였습니다. Và thì giờ này anh chị em chúng con lại nhóm họp lại với nhau. 우리의 마음을 말씀으로 위로해 주시고 또 이 말씀대로 행할 수 있는 그 힘을 주시기를 원합니다. Nguyện xin Chúa người thông qua lời của người động viên an ủi chúng con và ban chúng con có sức mạnh thông qua lời của Chúa. 우리의 남은 인생의 시간들을 정말 복음을 위해서 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa người giúp đỡ để phần đời còn lại của chúng con thực sự sống vì phúc âm, vì tin lành của Chúa. 우리의 생각과 마음과 생활을 주장하여 주시고 지켜주시며 인도해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa người chủ trương ở trong tấm lòng, trong suy nghĩ và trong đời sống của chúng con. Nguyện xin Chúa người gìn giữ chúng con. 예수님 이름으로 Và chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 네, 찬송가